Hôm nay thì mình sẽ làm slime mà đang hot ở dạo gần YouTube cũng như là Instagram gần đây. Đó chính là slime thịt rau câu. Thì ở đây mình đang chuẩn bị một cục slime rồi, rất là dẻo. Và mình sẽ cắt mứt ra để bỏ vào nha. Thì ở đây mình không có kéo, không biết kéo nó đang lại trôi nên nào rồi. Bây giờ mình phải xé mút ra thì yeah. Bạn có hay nghe bài gì không? Cố gắng nghe thử coi nó có ra bài. Nếu các bạn nghe thấy cái bài gì ở nhà mình đang mở karaoke thì nhớ comment bên dưới nha. Thấy các bạn nghe không? Không biết các bạn có nghe rõ không? Bài này rất là hay, bài này nói về mẹ đó các bạn. Thì hồi nãy mẹ mình vào khi mình đỏ xíu cho mình biết làm cái này của em mình á. Mình làm nhưng mà mình cho em mình, tại vì em mình nó không có biết chơi slime giống vậy, thế đó là nó không thích. Rất là nên cực kỳ mềm, không được dẻo lắm các bạn ơi. Cục muối bây giờ đã xịt lép rồi. Yeah. Để xé muối ra luôn, xé muối ra từng cọng đây nè, ở tóc nè. Tại mình mới rửa đầu á cho nên nó hình tóc. Để thấy tóc mình thấy sao nó ngắn rồi đúng không các bạn? Tại vì sao không đây cắt tóc mình dài đó, để tóc ra mình xì cho nó vừa. Tại vì tóc mình nhiều với lại dày á cho nên là khó gỡ, cũng như là khó gọt, cho nên là sởn luôn. Đây tóc nó còn một xíu à, chứ nó dài ở đây nè, không dài tới đây, dài nó tuốt lên trên đây luôn rồi. Các bạn thấy bộ áo này không quen thuộc đúng không? Bởi vì mình vay cùng một ngày á cho nên là không quen thuộc xíu. Và nếu các bạn thấy video mình hay thì nhớ like, share, subscribe kênh nha. Thank you.